cây nó tựa như con nhật nhỉ. Chào mừng quý các bạn đến với kênh video của Điện Máy Cường Linh. Hôm nay chúng tôi xin gửi đến quý các bạn video so sánh hai máy cắt cỏ của Honda Thái Lan GX25 và GX35, UMK 435 và UMK 425. Thì đây là hai cái dòng máy cơ bản nhất của máy cắt cỏ Honda này. Thì bên đây là máy cắt cỏ Honda GX35 này. Đấy, sản xuất tại Thái Lan, Honda Thái Lan. Còn bên này là dòng máy Honda GX25 này. Đấy thì đặc điểm chung thì dòng sản phẩm chính hãng mà thì đều có cái cần của nó đều là cái cần cứng như thế này này. Cần cứng này, cần kiểu sừng trâu, cần cứng. Đấy, tay ga. Ở trên máy thì cũng có cái đây là cái số khung của cần này, số khung của cần đây. HAAT đây. Còn đây của con GX25 thì nó số khung của cần HAAT đây, và số khung của nó thì đi liền với là cái sản phẩm đây. Đây là cái số khung của máy này. Có Honda GX35 này, con này là GX25 này. Còn con GX35 thì nó là ở đây, nó cũng nằm ở đây. Đấy. Về công suất của nó thì con Honda GX35, con bên này sử dụng động cơ GX35, công suất 1,6 HP. Còn con GX25 này thì công suất của nó chỉ có 1 HP thôi, nó còn nhẹ hơn. Và con GX25 này thì nó nhẹ hơn cái con GX35 này 1 cân. Thì tất cả các sản phẩm của Honda thì được quý vị các bạn khi mua hàng của Honda thì được bảo hành 12 tháng, đấy, bảo hành 1 năm. Sản phẩm chính hãng. Đây, Honda đây, 4 thì. Xăng chạy xăng riêng, nhớt riêng. Đây có chữ Honda nổi ở đây nhé, không phải đây, quý các bạn sờ có thể cảm nhận được là chữ nổi ở đây. Đấy, cái phần lọc gió này. Cái này nó hơi cứng nhỉ. Đây, cái này nổi ra sẵn đây đây. Lọc gió ở đây. Cái này thì có chữ Honda hết nhé. Đây có chữ Honda hết đây. Đấy. Còn bên này là cái le gió. Thì hai sản phẩm nhìn thì giống nhau. Đây. Con GX25 thì nó nhỏ hơn, con GX25 đây nó bé hơn. Ở cái phần ốp giật này thì đấy, nó cũng bé hơn. Thì để tiết kiệm, để giảm cái khối lượng của máy. Đây là cái bình xăng này. Còn bên này là đổ nhớt này. Nhớt của máy thì sử dụng 0,01 ml thôi. Đấy, cần đây là hai cái cần của máy này. Đấy. Đều là cần đều là cần kiểu sừng trâu hết nhá. Cần liền hết. Chứ đơn vị nào mà bảo GX35, UMK 435, 425 mà cần liền, cần rời là không phải quý vị nhé. Đây, UMK 425T này. Còn con này là UMK 435T này. Đấy. Honda chính hãng hết. Về so sánh cái phần đầu bò này. Đầu bò này. Con này là đầu bò của con GX25 này. Còn con này là đầu bò của GX35 này thì nó lớn hơn này. Đây, các bạn có thể nhìn thấy ở đây. GX25 này. Đấy, còn GX35 thì ở đây. Nó to hơn. Nhưng mà nó không có ba cái con mốc 3 bên như kiểu của Honda Trung Quốc đâu, của cái cần Trung Quốc đâu. Đấy. Đầu bò. Riêng cái cần của nó thì cái cần của con GX25 thì là nó sử dụng phi 26, ống cần 26 này. Đấy, còn con của GX35 thì sử dụng phi 28, ống cần 28 đây. Đấy, cái đầu to đầu nhỏ ở đây. Còn về cái phần tay ga thì nó giống nhau hết, tay ga thì nó giống nhau này. Con GX25 này, GX35 này, tay ga cần giống nhau. Đấy, túi đeo lưng này. Phụ kiện thì túi đeo lưng, phiếu bảo hành, hoặc là có cả kính này. Đây phụ kiện đây. Tấm chắn này. Lưỡi này, lưỡi dao này, lưỡi dao đây, cho quý vị xem cái lưỡi dao của nhà sản xuất Honda làm này. Đấy, rất là chất lượng. Đây. Rất là chất lượng. Đấy. Có cả kính bảo hộ nữa, sách hướng dẫn sử dụng kèm theo máy.
Đấy thì quý các bạn để ý khi mua hàng thì chúng ta để ý phần chỗ động cơ này. Thứ nhất này, động cơ này, nếu mua Honda nguyên chiếc thì có động cơ này, rồi chỗ cần này, cái cần của nó có số khung của cần này. Đấy, rồi đầu bò nữa, để ý đầu bò nữa. Đấy thì là các điểm phân biệt. Thì quý các bạn có nhu cầu mua hàng vui lòng liên hệ Điện Máy Cường Linh, địa chỉ ở 923 Giải Phóng Hoàng Mai, Hà Nội, hoặc qua số điện thoại chúng tôi để bên góc trái màn hình. Các bạn có thể liên hệ để được tư vấn cũng như là báo giá tốt nhất về sản phẩm. Cảm ơn quý các bạn đã theo dõi video, bấm đăng ký kênh để xem các video mới nhất của chúng tôi. Xin cảm ơn quý các bạn.